everybody. He's my English student, and he's very good in translating from Vietnamese from English into Vietnamese. And today, I want to tell him the story that he never heard of, and that's the story about Jesus. Hi, David. So nice to see you today, and so nice for. Okay, and today I want to tell you a story. Please translate into Hôm Vietnamese. nay tôi mới kể cho các bạn một câu chuyện. For you, a story, not for many of you. Today I want to tell you Hôm nay tôi a muốn story kể cho bạn một câu chuyện about one person in the Bible. về một con người trong Kinh Thánh. His name is Jesus. Tên ngài là Giêsu. Please notice that this is the first time he heard this story in English, and actually I make up from the information that I knew in the Bible. And okay, there is a man. He's a good man. Có một người tốt. A man. He's a good man. Có một người. Yeah, he is a good man. Và anh ấy là một người tốt. And he is going to get married with a girl named Mary. Anh ấy chuẩn bị cưới một người tên là Mary. And his name is Joseph. Và tên anh ấy là Joseph. But before they got married, Nhưng trước khi họ cưới, Mary got pregnant. Pregnant. Can you guess that word? Pregnant. Mary got pregnant. Pregnant. She got pregnant. Cô Pregnancy is when a woman is going to give birth a baby boy or baby girl, and she got pregnant. Cô ấy chuẩn bị có thai. Cô ấy có thai. Yeah. Before they got married. Trước khi họ cưới. Oh, that's a really bad news to Joseph. That's really a bad news to Joseph. Đó thì là một tin xấu cho Joseph. And he is going to leave Mary. He's going to like divorce her. Like just leave her. He doesn't want to stay with her anymore. Anh ấy không muốn ở cùng cô ấy cùng cô đấy nữa. Yeah. But at night. Nhưng vào buổi tối. While he was sleeping. While he was sleeping. Khi anh ấy đang ngủ. An angel appeared to him. Thiên thần. Yeah. Thiên thần đến với anh ấy. And told him that. Và nói với anh. Mary got pregnant, and that's the Son of God. Mary có bầu. And that's the Son of God. Đó là con trai của Chúa. And Joseph woke up. Và Joseph thức dậy. And he went to Mary. Và anh ấy tới chỗ Mary. And now he wants to get married with Mary. Và anh ấy muốn cưới Mary. To be his wife. Thành vợ anh ấy. Yeah. But when Jesus and also an angel appeared to Mary. Và thiên thần cũng đến chỗ Mary. His name was Gabriel. Tên thiên thần là Gabriel. And the angel say that you should name this boy Jesus. Thiên thần nói. You should name the boy Jesus. Cô ấy đặt tên đứa trẻ này là Jesus. Yeah, and Mary obey the angel words. Obey. Say yes to that. Và Mary say yes to that. Nói có. Yeah. And when Jesus was born, và khi and one night Jesus was born. Vào một đêm Chúa được sinh ra.
And the stars shining at that night. Và những bông ngôi sao sáng bừng đêm hôm đó. And many poor people came to the family of Joseph and Mary and Jesus. Có rất nhiều người đến nhà Poor của people came to them. có 4 người. No, there are many poor people came to them, came to Jesus, Joseph, Mary and Jesus. Poor people. Many poor people. Many poor people. Poor, you know that word poor? It is opposite to the word rich. Có ạ. Many poor, very poor people came to them. Có những người đáng thương. Poor, yeah, nghèo, yeah. Poor, they came to Joseph, Mary and Jesus. Và họ đến chỗ Giêsu, Mary và Joseph. And they bow down before Jesus. Và họ Bow down before Jesus. cúi đầu xuống trước Ngài. Yeah. And there were some wise men. Maybe you don't know that word. Very intelligent men. Và có Some intelligent men, smart men. và có một người thông minh. Smart men, three smart men. Và có 3 người thông minh. Went to Jesus and Joseph and Mary. Và tới chỗ Joseph, Mary and Jesus. đến chỗ Joseph, Mary và Ngài. And they gave them lots of precious stone and lots of things, precious things. Và cho Ngài rất Precious things. và cho Ngài những Something very precious. và cho Ngài những thứ đáng giá. Yeah. And at the time when Jesus was born, Vào thời gian Ngài được sinh ra, Jesus was born. Jesus. Giêsu được ra đời. There was a king, and he's a real bad king. Và có một vị vua, và vị vua đó rất là xấu. That king, his name is Herod. Tên của vua là Herod. And the king heard that, Jesus can be the new king after him. Jesus can be the new king after Herod. Giêsu có thể là một vị vua tiếp theo của Herod. After Herod. Sau Herod. And he was afraid that Jesus will take the position of him as a king. Vua Herod sợ Giêsu sẽ chiếm his position as a king. chiếm vị trí của vua. Exactly, you don't know that word, right? Position. And Herod sent the people to Jesus' place. Và Herod cử người đến chỗ Giêsu, to find a way to kill Jesus. Và tìm con đường để to find the way to kill Jesus. Để tìm đường để giết Giêsu. But the angel appeared to Joseph. Và thiên thần đến angels appeared to Joseph. Nhưng thiên thần hiện trước Joseph. And told Joseph that Joseph and Mary and Jesus should run to Egypt. Và bảo Joseph, Mary and Jesus run to Egypt. Joseph, Mary và Giêsu chạy đến Egypt. Ai Cập. No, Egypt. Yeah. And Herod he couldn't find Jesus anymore in Israel. Và vua Herod không thể tìm thấy Giêsu trong Israel nữa. And he was so angry. Và ông ta rất giận dữ. He killed all the baby boy from 2 years old down. Và ông ta giết tất cả những trẻ em từ 2 tuổi trở xuống. But he couldn't kill Jesus because Jesus was not there. Nhưng ông ta không giết
Chúa Giêsu vì Chúa Giêsu không ở đó. And few years goes by, went by. Few years went by. Những năm Few years went by. Few years later. có vài năm trôi đi. When the Herod died, Khi vua Herod chết, Jesus and Joseph and Mary came back to the land of Israel. Joseph, Mary và Giêsu quay trở lại ở vùng đất Israel. And Jesus he lived in a village named Nazareth. Và Ngài sống ở A village một ngôi làng named Nazareth. có tên là Nazareth. And he grown up there. Và Ngài lớn lên ở đó. And when he was 30 years old, Khi Ngài 13 tuổi, 30 years old, when he was 30 years old, 30 tuổi, he started preaching gospel. He started preaching gospel. Jesus started preaching gospel. Gospel is good news. Good news. Jesus he started preaching good news. You know that word? Good news. Good. Tin lành. Yeah. Okay. Jesus he started preaching good news, and many people came to Jesus. Và có rất nhiều người đến chỗ Ngài. Yeah, came to Jesus, and many of them were crippled and have many kind of sick. Có rất nhiều người ốm. Yeah. But Jesus, he has a power to heal all of them. Và Ngài có một quyền năng có thể chữa lành cho họ. All of them, all kind of sickness. Tất cả những người bị bệnh. And Jesus, he also had 12 disciples. 12 disciples. 12 followers. 12. Và Ngài có 20 môn đệ. 12. Ngài có 12 môn đệ. Yeah, 12 disciples. And they follow Jesus, and they also preach gospel. They follow Jesus. Họ đi theo Ngài và preaching gospel. Và gieo giảng tin lành. Yeah, and when Jesus was about 30 years old, 33 years old. Khi Ngài 33 tuổi. And now it's the time for him to came up the cross and die for the sin of the human race. Là đến lúc Ngài came up to the cross. Đến he has to die. Now he had to die for the sin of the human. Và giờ Ngài phải chết cho những tội lỗi của con người. And he died on the cross for the sin of all the mankind. Ngài đã chết trên thập tự giá. For the sin of all mankind. Của tất cả những for the sin of all mankind. Của mọi tội lỗi của con người. For you and me. For you and me. For you and I. Sorry. For you and I. Tôi và anh. Yeah. And Jesus, he died on the cross, and the people, they buried Jesus in a grave. They buried him. Họ chôn Ngài ở in a grave. Ở một hang động. Yeah. And 3 days later, và 3 ngày sau, Jesus rose up. Ngài sống lại. And he appeared to many disciples. He appeared to many disciples. Và Ngài xuất hiện giữa các môn đệ của Ngài. Many disciples. Rất nhiều his disciples. Môn đệ của Ngài. Yeah. And now Jesus, he's alive. Và giờ Ngài đã sống. Yeah. And he died for the sin of David, and he died for the sin of Stephen. He died for the sin of you, David, and he died for the sin of Stephen. Ngài chết vì tội lỗi của tôi. David and Stephen. Và Stephen. My name is Stephen. Okay.
and yeah, and we need to repent our sin. When we sin, we need to say sorry about our sin, repent before God. Khi ta mắc tội lỗi, ta Yeah. phải Repent before God. xin lỗi, cầu nguyện Ngài. No, repent, not pray. Repent, like say sorry. I'm sorry. I have done this sin, so I'm sorry, God, that I'm a sinner. Yeah, we need to say sorry to God. Chúng ta phải xin lỗi Ngài. Yeah, then Jesus' blood, Và máu của Ngài, Jesus' blood, máu của Giêsu yeah, cleans all of our sins. dọn sạch mọi tội lỗi. Yeah, and that's why we can come to the Father, God Father. We can come to God Father. Và ta có thể đến chỗ cha của Ngài. Yeah, God Father, and we can go to heaven to be with Him. Và ta có thể đến thiên đàng với Ngài. Yeah, and that's the story, and the reason why Jesus died, because He wanted to die for the sin of the human race. Đó là câu chuyện là Ngài đã chết vì mọi tội lỗi của Yeah, for the human race. vì mọi tội lỗi của con người. Yeah, and so the human race can come to God Father. Và The people can come to God Father. mọi người có thể đến chỗ cha của Ngài. Yeah, that's the story. Thank you a lot. Goodbye.